cảnh biệt phổ như resort 5 sao của hai chị em nhiễm dịch thứ 17. Các biệt thự của gia đình bệnh nhân thứ 17 nhiễm Covid-19 khá rộng rãi. Bên ngoài là hàng tường rào kiên cố bằng đá. Ngày 6 tháng 3 thì Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương Bộ Y tế thông báo kết quả xét nghiệm dương tính Covid-19 đối với bệnh nhân Nguyễn Hồng Nhung, 26 tuổi, đã đi thăm chị gái ruột tại nước Anh và cùng với chị gái đi qua Ý để du lịch. Và cô này về Hà Nội ngày 1 tháng 3 năm 2020 trên chuyến bay Vietnam Airlines VN0054. Và hiện tại thì báo chí quốc tế xác nhận rằng chị gái của Nhung cũng đã dương tính với Covid-19. Sau khi Nguyễn Hồng Nhung về nước thì ông NKT là bố của cô, hiện sinh sống tại thôn Phù Lưu, xã Phù Ninh, huyện Thủy Nguyên, Hải Phòng, cũng âm tính với Covid-19. Hiện tại thì Nguyễn Hồng Nhung đang được điều trị trong phòng cách ly, sức khỏe ổn định sau khi được thông báo kết quả dương tính với Covid-19. Bố của bệnh nhân cũng đã có kết quả âm tính với Covid-19. Thật sự có rất ít thông tin về gia thế của cặp chị em này, song cả hai được giới trẻ biết đến như là những rich kid đình đám nhất của Việt Nam. Và theo những hình ảnh được chia sẻ thì gia đình bệnh nhân nhiễm Covid-19 thứ 17 tại Việt Nam sở hữu một biệt thự rất nguy nga, đồ sộ cực kỳ lớn ở Hải Phòng. Điều đặc biệt, căn biệt thự của gia đình bệnh nhân thứ 17 nhiễm Covid-19 rất rộng rãi. Bên ngoài người ta có thể quan sát thấy là hàng tường rào bằng đá rất kiên cố. Khuôn viên nhà thì có khoảng sân cỏ xanh mướt, rộng rãi và trong lành như những khu resort 5 sao nổi tiếng ở Việt Nam. Ở bên trong căn nhà thì được thiết kế và bày trí rất hài hòa, pha giữa nét hiện đại và cả cổ điển. Một vài hình ảnh rất hiếm hoi nhóm phóng viên ghi lại được trong quá trình công tác và tác nghiệp tại Hải Phòng. Chị gái ruột của ca nhiễm Covid thứ 17 ở Việt Nam, quyền lực như thế nào đối với giới thời trang Ý và Pháp? Nga, chị gái bệnh nhân nhiễm Covid-19 thứ 17 ở Việt Nam, từng xuất hiện bên cạnh rất nhiều ngôi sao nổi tiếng thế giới như là Phạm Bang Bang, Song Hye Kyo. Báo chí quốc tế đã xác nhận cô Nga chính là chị gái của Nguyễn Hồng Nhung, bệnh nhân nhiễm Covid-19 thứ 17 tại Việt Nam đã dương tính với virus corona. Được biết Nga năm nay 27 tuổi, từng tốt nghiệp trường King College ở London, một ngôi trường có học phí đắt đỏ nhất trên thế giới. Cô là một trong những fashion người Việt rất nổi tiếng bật nhất trong làng thời trang thế giới. Người ta có thể thấy không hiếm khi Nga xuất hiện bên cạnh những ngôi sao nổi tiếng nhất thế giới như là Phạm Bang Bang, Song Hye Kyo, Tiap hay các nhà thiết kế thời trang tên tuổi trong các sự kiện đình đám ở châu Âu. Cô này nhận được rất nhiều sự chú ý của dân mạng khi người là người Việt duy nhất có mặt ở thảm đỏ sự kiện Met Gala, được xem như là giải Oscar của làng thời trang, diễn ra tại New York, Mỹ vào tháng 5 năm 2018. Và được biết, để xuất hiện trên thảm đỏ thời trang danh giá này, người đó đã phải lọt vào mắt xanh của bà đờm thét Anna Wintour, tổng biên tập của tạp chí Vogue. Ngoài việc phải là siêu sao và có sức ảnh hưởng đến làng mốt thế giới hay là chính trị, thì bạn phải bỏ ra ít nhất là hơn 700 triệu đồng để sở hữu tấm vé đến thế giới thời trang xa hoa của Met Gala. Như vậy, đủ để khẳng định uy tín và sự giàu có của Nga ở phương trời Tây mạnh mẽ đến cỡ nào. Ngoài ra Nga còn sở hữu trang cá nhân có hơn 70.000 người theo dõi. Ngoài đam mê đồ hiệu thì nữ fashion còn đặc biệt quan tâm đến chiếc siêu xe. Nga từng được làm việc ở chuỗi thời trang cao hát LVMH, tập đoàn sở hữu các thương hiệu xa xỉ như là Fendi, Louis Vuitton, Givenchy với vị trí chuyên viên marketing. Hiện tại thì cô này đang là điều phối viên cho tổ chức từ thiện của hoàng tử Monaco Albert Hải. Lịch trình kiểm tra y tế của bệnh nhân Covid-19 tại sân bay Nội Bài. Theo lịch trình của bệnh nhân Covid thứ 17, thì ngày 15 tháng 2 bay từ Nội Bài đi London ở Anh. Ngày 18 tháng 2 thì sang Ý, vùng Normandy. Và sẽ để sang được Ý thì Nguyễn Hồng Nhung bắt buộc phải có visa Ý và thực hiện các thủ tục nhập cảnh. Liệu có sự lơ là trong lịch trình đi Ý của bệnh nhân Nhung? Liên quan đến trường hợp nữ bệnh nhân Nguyễn Hồng Nhung, ca dương tính thứ 17 Covid ở Việt Nam, lo chốt kiểm soát dịch bệnh tại sân bay Nội Bài, sau đó thì gây bùng dịch ở Hà Nội. Dư luận đặt vấn đề, liệu công tác kiểm tra ở Nội Bài đang có lơ là khi mà kiểm tra hộ chiếu hay là địa điểm đến đối với nữ bệnh nhân này hay không? Bệnh nhân này đã từ Hà Nội bay đi London ở Anh vào ngày 16 tháng 2. Và tại thủ đô ở nước Anh thì cô này ở nhà của chị gái.
Sau đó thì hai chị em đến Milan, tỉnh Normandy ở Italia để du lịch bằng máy bay. Tại đây thì cô này tham quan du lịch và mua sắm trong thành phố. Chiều ngày 20 tháng 2 thì cô này trở lại London và ở đây từ ngày 20 đến ngày 25 tháng 2. Sau đó thì cô này lên tàu cao tốc từ London đến quận 8 của Paris, Pháp. Cô này ở một nhà trọ nhưng hiện tại thì chưa nhớ địa chỉ của tòa nhà này ở đâu. Sau đó thì cô đi tàu cao tốc trở lại London và từ London thì lên máy bay ngày 1 tháng 3 và trở về Việt Nam. Và khi về tới sân bay Nội Bài lúc 4 giờ 30 phút sáng ngày 2 tháng 3 thì do bệnh nhân này lúc đó không sốt, không khai báo tình trạng sức khỏe của mình nên đã được nhập cảnh. Và khi trao đổi với báo chí thì bác sĩ Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội CDC Hà Nội, đơn vị chịu trách nhiệm kiểm tra tờ khai y tế tại sân bay, cho biết bệnh nhân Nguyễn Hồng Nhung đã được yêu cầu khai báo y tế ngay khi xuống sân bay Nội Bài vào rạng sáng ngày 2 tháng 3. Tuy nhiên, một điều hết sức đáng tiếc là nữ hành khách này đã khai báo không trung thực, dẫn đến việc bỏ lọt một ca bệnh rất nguy hiểm. Đồng thời cho biết, dù khi hành khách khai xong thì CDC đã phỏng vấn và điều tra thêm, nhưng người này vẫn khẳng định chỉ đi từ Anh chứ không qua các nước khác. Và một điều hết sức đáng chú ý, khi lực lượng an ninh của cửa khẩu Nội Bài yêu cầu kiểm tra hộ chiếu của hành khách này thì cũng không phát hiện dấu vết hành khách đến từ Italia. Do vậy thì đã không yêu cầu cách ly ngay từ sân bay. Tuy nhiên thì từ lịch trình di chuyển của nữ bệnh nhân trên, có nhiều ý kiến cho rằng mọi công dân nước ngoài khi đi du lịch có visa vào Anh thì chỉ được phép đi lại trong Liên hiệp của Vương quốc Anh. Và nếu đi du lịch tiếp các nước châu Âu thuộc khối EU thì bắt buộc phải xin visa nước đến. Bởi trên thực tế, dù Anh có tham gia EU, nhưng chính phủ Anh không chấp nhận cho visa khối Schengen vào nước Anh, bắt buộc phải xin visa Anh. Từ Anh muốn đến khối Schengen thì phải có visa Schengen. Do vậy, sau khi tới London ở Anh, thì bệnh nhân thứ 17 nhiễm Covid-19 Nguyễn Hồng Nhung tiếp tục sang Ý và buộc phải có visa Schengen và trực tiếp trên đó phải ghi là đi vào Ý. Như vậy thì hộ chiếu của bệnh nhân bắt buộc phải có hai visa, Anh và nước đến đầu tiên của châu Âu, đó chính là Italia. Và trong trường hợp khác có thể xảy ra, khi đã visa một nước châu Âu là Italia, thì Nguyễn Hồng Nhung hoàn toàn có thể đi lại khắp các nước châu Âu còn lại. Và việc sau đó là tới Pháp không cần visa là hoàn toàn theo lẽ tất nhiên. Bởi khi đã có visa của Italia, thì việc kiểm tra bệnh nhân này đi lại các nước châu Âu khác là bất khả kháng. Bởi vậy sau khi đến Italia, thì Nguyễn Hồng Nhung sang Pháp là hoàn toàn không có vết tích nữ bệnh nhân này sang Pháp hay không. Và từ thông tin phân tích ở trên khiến dư luận đặt vấn đề Hải quan Nội Bài đang lơ là kiểm tra hộ chiếu, địa điểm đến của nữ bệnh nhân này và không có biện pháp cách ly kịp thời, và để lọt các bệnh nguy hiểm này như thế nào. Nếu bỏ lọt do lơ là thì có thể phải chịu trách nhiệm hình sự. Trao đổi với nhóm phóng viên kiến thức, luật sư Hoàng Tùng, trưởng văn phòng luật sư Trung Hòa cho rằng hiện nay thì tại sân bay Nội Bài và các sân bay khác trong các nước đều thắt chặt công tác kiểm tra sức khỏe, lộ trình bay và yêu cầu khai báo y tế đối với mỗi hành khách nhập cảnh vào Việt Nam để phòng tránh ngăn dịch Covid-19, và việc thực hiện rà soát và kiểm tra tại các sân bay được tiến hành theo đúng các quy định thông báo hiện nay. Tuy nhiên, để kiểm soát được chặt chẽ thì ngoài 3 lực lượng cùng rà soát hành khách nhập cảnh cùng một lúc, gồm lực lượng kiểm dịch y tế quốc tế thuộc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội CDC Hà Nội, lực lượng an ninh cửa khẩu Bộ Công an và an ninh sân bay ACV, cần phải có sự hợp tác của các hành khách. Đối với ca nhiễm Covid-19 Nguyễn Hồng Nhung đã không trung thực khai báo, cố tình trốn tránh việc kiểm soát dịch bệnh, các bộ phận và cơ quan chức năng đã thực hiện đúng nhiệm vụ của mình, nhưng chính bệnh nhân đã không hợp tác để xảy ra sự việc đáng tiếc như hiện nay. Bởi trên thực tế thì an ninh sân bay đã tiến hành kiểm tra hộ chiếu và các giấy tờ liên quan, tuy nhiên thì cũng không phát hiện ra dấu vết hành khách đã từng đến Italia. Việc này có thể thấy có rất nhiều lý do, như là bệnh nhân Nguyễn Hồng Nhung thực hiện việc di chuyển không thông qua kiểm tra và đăng ký thị thực. Cũng có thể do việc kiểm tra tại bộ phận an ninh sân bay đã lơ là, sơ suất trong quá trình công tác kiểm tra của mình. Trường hợp trong hộ chiếu và giấy tờ xuất nhập cảnh của Nguyễn Hồng Nhung có xác nhận con dấu của việc đi lại qua Italia mà an ninh sân bay kiểm tra đã bỏ sót, thì cần phải chịu trách nhiệm về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng này. Luật sư Hoàng Tùng phân tích và cho biết, cụ thể thì trong trường hợp có hành vi lơ là, thiếu trách nhiệm trong công tác kiểm tra, rà soát, dẫn đến bỏ sót các đối tượng có mầm bệnh, nguy cơ lây nhiễm trở về từ vùng dịch,
hoặc là cố tình đồng ý cho qua cần phải xử lý nghiêm khắc theo quy định của pháp luật. Trường hợp gây hậu quả nghiêm trọng có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về hành vi là lây lan dịch bệnh truyền nhiễm cho người khác hoặc thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Và theo luật sư Tùng thì việc để lọt ca nhiễm thứ 17 tại sân bay không thể hoàn toàn đổ lỗi do các bộ phận ở đây, nhưng cũng là sự nhắc nhở cần thiết về công tác kiểm dịch ở sân bay, cần phải chú trọng hơn và kiểm dịch nghiêm ngặt hơn, đồng thời nhắc nhở tuyên truyền để cung cấp thông tin nhắc nhở nâng cao ý thức của tất cả mọi người. Công tác phòng chống và kiểm soát dịch bệnh cần phải tiến hành chặt chẽ hơn nữa, đặc biệt là đối với các cá nhân du khách nhập cảnh vào Việt Nam từ tất cả các con đường. Đã xảy ra trường hợp lọt qua phần kiểm tra an ninh và dương tính với Covid-19. Ngoài ra thì còn có một số trường hợp trốn khỏi nơi kiểm tra, livestream trên mạng xã hội, chia sẻ cách trốn cách ly, cách trốn kiểm tra như thế nào. Điều này chứng tỏ rằng các cơ quan chức năng cần phải thắt chặt hơn nữa công tác quản lý và thực hiện nhiệm vụ của mình. Phải hết sức cẩn thận để tránh và xử lý các trường hợp trốn tránh, khai báo gian dối. Không những vậy thì cũng phải tiến hành xử lý nghiêm khắc các hành vi chống đối, trốn tránh, kiểm tra cách ly của những người vi phạm để răn đe và cảnh tỉnh cho người dân, luật sư Hoàng Tình phân tích. Và bên cạnh đó, theo luật sư Tùng, thì người dân Việt Nam, đặc biệt là những người nhập cảnh về Việt Nam trong thời gian này và các du khách nước ngoài cần phải nâng cao ý thức chấp hành các quy định về phòng và chống dịch bệnh, tuân thủ các khuyến cáo của Bộ Y tế, cần phải trung thực để cung cấp lộ trình và tình trạng sức khỏe của bản thân để chung tay góp sức vào cuộc chiến đẩy lùi dịch bệnh.